Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Thì giới thiệu đến quý vị đây là cái máy khoan tam giác do Thượng Nguyên chế tạo. Tất cả những phụ kiện, linh kiện chúng tôi nhập khẩu từ Đài Loan, từ rờ le, hệ thống hơi, hệ thống điện. Chúng tôi thiết lập và chúng tôi sử dụng cái PLC Mitsubishi của Nhật và những cái khởi động từ là của Teco. Cái đầu khoan này chúng tôi nhập khẩu từ Đài Loan. Cái motor này là 1 HP. Và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên và hẹn gặp lại quý vị video sau. Cảm ơn quý vị.